Phụ nữ không nghèo vì thiếu tiền, mà nghèo vì giữ mãi những tính cách đang âm thầm đốt sạch phúc phần của mình. Bạn có tin không? Có những người phụ nữ không hề xấu, không lười biếng, không gian ác, nhưng càng sống càng mệt, càng cố gắng càng bế tắc, gia đình càng ngày càng lạnh nhạt, tiền bạc vào rồi lại ra, hạnh phúc cứ đến ngưỡng là tan. Không phải vì số họ khổ, mà vì tính cách của họ đang ngày ngày bào mòn vận mệnh. Người xưa nói rằng, muốn biết hậu vận của một người phụ nữ, đừng nhìn nhan sắc, hãy nhìn khí chất. Hôm nay, nếu bạn là phụ nữ, hãy nghe bằng cả trái tim. Nếu bạn là đàn ông, hãy nghe để thấu hiểu. Bởi có 4 tính xấu tưởng rất nhỏ, nhưng nếu không sửa, có thể khiến cả một đời vất vả. Có rất nhiều người phụ nữ, tuy nhan sắc bình thường, nhưng hậu vận rất tốt. Cũng có người đẹp, giỏi, thông minh, nhưng càng về sau càng cô độc. Lúc trẻ, ai cũng nghĩ, có tiền là đủ, có tình yêu là xong, có năng lực là thắng. Nhưng khi bước qua tuổi trung niên mới hiểu, tính cách mới là thứ quyết định cuộc đời dài hay ngắn, sướng hay khổ. Bởi hôn nhân không sống bằng cảm xúc, gia đình không tồn tại nhờ lời hứa, và phúc khí không đến từ sự may mắn. Phúc khí đến từ cách một người đối đãi với tiền, với cảm xúc, với người bên cạnh mình. Thứ nhất, mua sắm quá mức, tiêu tiền để bù đắp cảm xúc. Người phụ nữ thích mua sắm không hẳn vì họ ham vật chất, phần lớn là vì trong lòng trống trải, thiếu cảm giác được yêu thương, thiếu sự an toàn nội tâm, nên họ dùng đồ đạc để lấp khoảng trống. Người xưa từng nói, dung nhan đẹp nhất của người phụ nữ không nằm ở trang sức mà ở sự tiết chế. Bạn có để ý không? Người phụ nữ càng bất an, càng thích mua nhiều. Người phụ nữ càng thiếu tự tin, càng cần đồ hiệu. Người phụ nữ càng mệt mỏi, càng dễ vung tiền vô thức. Nhưng tiền không phải dòng nước vô hạn. Tiền giống như phúc khí trong nhà, ra nhiều mà vào ít, nhà sớm muộn cũng lạnh. Đàn ông dù có kiếm được bao nhiêu tiền, thứ họ sợ nhất không phải vợ không đi làm, mà là vợ tiêu tiền không suy nghĩ. Bởi khi một người đàn ông không còn cảm giác an tâm về hậu phương, anh ta sẽ mất dần động lực tiến lên. Gia đình nghèo không đáng sợ, gia đình không biết giữ tiền mới đáng sợ. Một người phụ nữ biết chi tiêu hợp lý chính là người đang giữ mạch phúc khí cho cả gia đình. Thứ hai, quá mạnh mẽ, lấn át cả chồng. Xã hội hiện đại tạo ra rất nhiều người phụ nữ giỏi giang, giỏi kiếm tiền, giỏi giao tiếp, giỏi xử lý vấn đề. Nhưng đáng tiếc, nhiều người quên mất một điều, giỏi ở ngoài xã hội không có nghĩa là phải thắng trong gia đình. Có những người vợ nói chuyện lúc nào cũng hơn thua, việc nhỏ cũng muốn đúng, việc lớn cũng không nhường. Họ không sai, nhưng họ đánh mất vai trò làm vợ. Người đàn ông không cần vợ hơn mình, anh ta chỉ cần vợ tin mình. Khi người phụ nữ thường xuyên chê bai chồng, so sánh chồng với người khác, nói chuyện bằng giọng khinh thường, thì dù người đàn ông đó có hiền đến đâu cũng sẽ dần thua mình. Người xưa nói rằng, vợ kính chồng như múi, chồng quý vợ như ngọc. Không phải vì người đàn ông cao hơn, mà vì sự tôn trọng chính là gốc của hôn nhân. Một người phụ nữ mềm, gia đình càng vững, một người phụ nữ càng lùi, phúc càng sâu. Mềm không phải yếu, nhún không phải thua, đó là trí tuệ của người giữ được mái ấm. Thứ ba, thường xuyên tức giận, tự hủy phúc của mình. Nóng giận một lần, tổn phúc 3 ngày. Phụ nữ hay nổi nóng thường không phải người xấu. Họ chỉ là nghĩ nhiều, nhạy cảm, ôm cảm xúc quá lâu. Nhưng vấn đề là cơn giận không giải quyết được chuyện gì, nó chỉ giải tỏa nhất thời rồi để lại hậu quả dài lâu. Gia đình không thể yên khi trong nhà luôn có tiếng cáu gắt. Con cái không thể an khi lớn lên trong bầu không khí căng thẳng. Người phụ nữ hay giận thì dễ mệt, dễ bệnh, dễ mất ngủ, dễ buồn không lý do. Bởi cảm xúc tiêu cực giống như độc tố, giữ trong lòng lâu, chính mình là người chịu đầu tiên. Người phụ nữ thông minh không phải là người không giận, mà là người biết dừng cơn giận trước khi nó làm tổn thương người khác và làm tổn thương chính mình. Khi biết im lặng đúng lúc, biết buông bỏ đúng chỗ, biết không phản ứng với mọi thứ, lúc đó phúc bắt đầu quay lại. Thứ tư, hay phàn nàn, đánh mất lòng biết ơn. Có một điều rất thật, người hay phàn nàn là người luôn cảm thấy mình thiệt thòi. Họ nhìn đâu cũng thấy thiếu, nghe gì cũng thấy không vừa ý, ai làm gì cũng thấy chưa đủ tốt. Nhưng cuộc sống này
Không ai có nghĩa vụ phải làm vừa lòng ta cả. Chồng đi làm mệt, về nhà vẫn phụ giúp thì đáng trân trọng. Con còn nhỏ chưa ngoan thì cần kiên nhẫn. Cuộc sống chưa giàu nhưng còn đủ ăn đã là may mắn. Người phụ nữ biết ơn sẽ nuôi dưỡng phúc khí. Người phụ nữ phàn nàn sẽ tự tay xua đi vận may. Những lời nói tiêu cực giống như gió lạnh trong nhà, thổi lâu thì ai cũng muốn rời đi. Khi một người vợ thường xuyên chê bai chồng, so sánh chồng con, than thân trách phận, thì tình cảm sẽ mòn trước tiên. Không ai muốn sống cả đời bên cạnh một người luôn thấy mình chưa đủ. Người phụ nữ có hậu vận tốt, không phải là người đẹp nhất, cũng không phải là người giỏi nhất, mà là người biết sửa mình sớm nhất. Sửa tính tiêu xài, ắt giữ được tài. Sửa tính hơn thua, ắt giữ được gia đình. Sửa cơn giận, ắt giữ được phúc. Sửa thói phàn nàn, ắt giữ được duyên. Đời người phụ nữ thắng một cuộc cãi vã không có ý nghĩa, giữ được bình an mới là thắng lớn. Nếu hôm nay bạn nghe đến đây và thấy trong đó có một phần của chính mình, đừng buồn, cũng đừng tự trách, bởi nhận ra đã là bước đầu của chuyển hóa. Chỉ cần mỗi ngày sửa một chút, mềm hơn một chút, hiểu hơn một chút, thì vận mệnh sẽ thay đổi theo cách rất âm thầm. Phúc không đến từ đâu xa, phúc bắt đầu từ cách ta sống mỗi ngày. Nếu bạn thấy video này có giá trị, hãy chia sẻ cho mọi người. Và nếu bạn muốn mỗi ngày được nghe những lời nhắc nhở nhẹ nhàng, giúp tâm an, đời bớt khổ, hãy nhấn đăng ký kênh Từ Tâm An Lại Channel để cùng nhau học cách sống chậm lại, sâu hơn và an yên hơn.